Cái chuyện của ai cơ? Chắc là nhiều tiền lắm đây. Ở trong đây có nhiều tiền không? Mình sẽ mang tiền này đi mua đồ chơi nhá. À, anh bắt được tiền đúng không? Anh chỉ cho em một nói rồi em mắc cảnh sát bây giờ. Anh nói đâu hả? Đừng bắt. Anh dẫn em đi mua đồ chơi nhá. Ok. Ở trong đây chứ không phải ít ỏi gì đâu. Ôi dồi chứ đi đâu mà vội vội vàng. Làm sao? Công an đúng rồi. Em đi mất cái ví mấy trăm triệu. Giúp em với, giúp em tìm lại cái ví nhá. Nhiều tiền lắm. Mấy trăm triệu? Cho em trả hậu hình cho. Mấy trăm triệu? Đi. Mua cho mình cái đồ nhỏ xíu đẹp đeo thôi. Đá con mày mới rồi. Sao mà tìm mãi chả thấy cô ơi? Quái lạ, cái ví của mày là cái ví màu gì mà sao mà tìm đen. mà không thấy đâu. Sao mà ví Tìm đi xong mấy trăm triệu gì mà chả thấy ví đâu. Tìm thế tôi cho thêm tiền. Đồ cho kìa. Hey baby. Chị hỏi gì em? Của thấy cái ví tiền đâu không? Nói ví tiền nha. À, ở đằng kia kìa. Thật không? Đằng kia. Đúng không? Đi. Ví đâu? Ví ở đây này. Ồ, thấy ví rồi. Em trả rồi, ví đây. Ủa hả? Cầm đi, ra đâu nào. Thiếu 500.000. Tiêu cái gì? Thiếu một tờ. Thì còn ở đâu? Em mua cái này đâu. Mua hai này được hả? Mua hai cái này mà tận 500.000. Thôi, bán hàng lừa đảo à? Thôi bây giờ cô ơi, thôi bây giờ nó chốt lấy thì thôi. Thôi. Này cho cái này này. Cho em cái này nhá. Rồi, giỏi lắm. Còn đằng kia cho cái đấy